Vân học được bí quyết để húng quế xum xuê là phải thường xuyên cắt tỉa cành cho nó. Bông cũng phải cắt đi để lá không bị đắng. Vân chỉ có vài ba bụi húng quế trong vườn, nhưng đến mùa là ăn không kịp. Nhờ món gà xào rau húng quế nên Vân tiêu thụ được rau quế tươi trong vườn khá là nhanh. Món này Vân copy từ một nhà hàng món ăn châu Á và món ăn Tàu ở đây. Một bó húng quế như vậy là đủ cho bữa ăn 4 người hôm nay rồi. Vân rửa húng quế cho sạch, rồi để ráo. Rau húng quế ở đây bán khá mắc, nhà trồng được nên tha hồ chế biến. Chỉ lặt lấy phần lá, không dùng phần cành. Vân thích rau húng quế nên cho vào nhiều như vậy, nhưng ở nhà hàng Vân ăn thì không cho vào nhiều như vậy. Bây giờ Vân đi xử lý thịt gà. Đầu tiên Vân sẽ chuẩn bị gia vị ướp gà. Vân dùng một muỗng canh dầu hào. Dầu hào có rất nhiều đường, rất là ngọt, nên nếu các bạn nào ăn kiêng, ngại sử dụng các nguyên liệu chế biến sẵn như thế này thì có thể bỏ qua dầu hào cũng được. Đây là muỗng canh chuyên dùng đo lường nguyên liệu. Vân đong một muỗng canh dầu hào như vậy ha. Một muỗng canh nước tương. Vân dùng loại nước tương của Nhật trong chai này. Một muỗng canh nước mắm. Vân dùng nước mắm Red Boat này ha. Đong một muỗng canh nước mắm như vậy. Nửa muỗng cà phê ớt bột paprika. Loại này không có cho vào phụ gia có mùi khói. Ớt bột này hoàn toàn không cay, có vị ngọt nhẹ và thơm, làm tăng hương vị cho món ăn. Nhưng nếu bạn thích ăn cay thì có thể cho thêm ớt cay vào. Vân khuấy cho các nguyên liệu trộn đều vào nhau nè. Vân dùng 2 cái ức gà, không da không xương như vậy. Xẻo phần thịt thăn vẫn còn dính vào trong cái ức gà này ra và Vân sẽ cắt sau. Cắt ngang ức gà thành từng lát mỏng khoảng vài mm. Cắt mỗi lát có độ mỏng đều bằng nhau thì thịt chín đều hơn, món ăn sẽ ra ngon hơn. Món gà xào rau húng quế này là một trong những món nhanh có thể hoàn tất trong vòng 30 phút. Cơm trắng Vân đã nấu rồi, chỉ cần xào thịt nữa là có bữa ăn cho gia đình. Không cầu kỳ mà lại ngon. Ăn thịt ức gà tốt hơn thịt đùi, nhưng rất nhiều người chê thịt ức gà vì khi thịt chín hay bị bở và khô sạp. Nhưng xào kiểu này bảo đảm với các bạn là thịt ra rất mềm mại. Các con Vân rất thích món này và ăn được nhiều lắm. Cứ thế cắt hết 2 cái ức gà rồi cho vào tô hỗn hợp ướp thịt. Trộn lên cho đều. Khi thịt đã được trộn đều với hỗn hợp ướp thịt rồi thì có thể để trong tủ lạnh và ướp qua đêm vẫn được. Nhưng Vân thường trộn đều là bắt đầu xào nấu liền. Đây là một cúp nước dùng nấu từ xương gà. Vân cho vào 2 muỗng canh bột bắp và khuấy đều. Một cúp đo lường của Mỹ là 240ml. Dùng nước nấu từ rau củ để có chất ngọt vẫn được. Vân bật lò ở nhiệt độ cao trung bình như vậy để làm nóng chảo trước. Đợi cho chảo inox thật là nóng Vân mới cho dầu vào. Vân cho vào khoảng 1 muỗng canh dầu như vậy ha. Quay cái chảo cho dầu được tráng đều đáy chảo đây. Dầu nóng Vân cho thịt vào xào. Thịt vẫn còn bị dính vào chảo một tí như thế này, có nghĩa là Vân đã không đợi cho chảo thật là nóng mà đã cho dầu vào. Nhưng không sao, dính như thế này vẫn không tệ lắm. Vân vừa xào vừa dàn thịt ra sao cho thịt ít bị chồng lên nhau càng ít
càng tốt như vậy, để thịt được áp chảo nóng và săn lại ngay lập tức. Còn nếu thịt nhiều quá bị chồng lên nhau khi xào, thịt sẽ bị chín kiểu hấp và sẽ bị ra rất nhiều nước. Xào cho đến khi thịt săn lại như vậy là Vân cho nước dùng bột bắp vào. Nhớ khuấy tô nước bột bắp trước khi đổ vào chảo ha. Vì bột bắp để một tí là nó sẽ lắng xuống dưới đáy và phần nước trong sẽ nổi lên trên. Dùng bột bắp hay bột năng cho món này đều được, nhưng cả hai cũng đều phải khuấy trước khi đổ vào. Nấu cho chảo sôi trở lại. Đảo để không bị cháy đáy chảo. Đảo và xào cho đến khi nước sệt lại như vậy ha. Vân cho vào rau húng quế đây. Mùi rau húng quế thơm quá. Đảo cho rau húng quế vừa xèo xuống là nhấc ra khỏi bếp. Ngon lành cành đào chưa? Rất là nhanh gọn. Cho vào đĩa cơm trắng, ăn kèm với cơm trắng rất là ngon. Vâng, cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Hãy đăng ký theo dõi kênh của Vân để nhận video món ngon nhà làm từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.